Cuộc xung đột Đông Âu vẫn tiếp diễn với nhiều tình tiết mới. Nga tố Ukraine tấn công căn cứ không quân khiến 3 người thiệt mạng. Ở phía ngược lại, Tổng thống Ukraine tuyên bố bắn hạ hầu hết các tên lửa Nga trong đợt không kích mới nhất. Đáng chú ý, Moldova tìm thấy mảnh vỡ tên lửa gần biên giới với Ukraine, cụ thể thế nào? Giữa lúc đó, quan hệ giữa Nga và phương Tây tiếp tục rơi vào bế tắc. Ngoại trưởng Nga nói NATO là mối đe dọa nghiêm trọng đối với Nga. Chính phủ Đức sắp áp dụng chiến lược an ninh mới có cân nhắc các mối đe dọa từ Nga. Trong khi đó, Nga và Trung Quốc ngày càng thắt chặt mối quan hệ. Tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương, Triều Tiên bắn hơn 130 quả đạn pháo cảnh cáo sau khi Mỹ-Hàn tập trận. Canada điều thêm tàu chiến đi qua eo biển Đài Loan, gửi thông điệp đến Trung Quốc. Ở một diễn biến khác, Bắc Kinh tuyên bố hợp tác năng lượng đóng vai trò then chốt trong hợp tác giữa Trung Quốc và các nước Ả Rập. WHO khẳng định vaccine COVID-19 của Trung Quốc an toàn, hiệu quả trên toàn thế giới. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình thời sự quốc tế. Những diễn biến liên quan đến mặt trận Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Hãng tin Reuters dẫn nguồn tin từ Bộ Quốc phòng Nga cho biết các máy bay không người lái của Ukraine đã tấn công hai căn cứ không quân tại Tyazan và Saratov ở miền Trung Nam nước Nga vào hôm 5 tháng 12, khiến 3 quân nhân thiệt mạng, 4 người bị thương và 2 máy bay bị hư hại. Một hình ảnh vệ tinh do Emisat International công bố cho thấy mức độ thiệt hại đối với căn cứ không quân Diagilo ở vùng Ryazan của Nga. Phía Ukraine không trực tiếp nhận trách nhiệm về các vụ tấn công. Tuy nhiên, nếu Kiev đứng sau vụ việc này, thì đây sẽ là cuộc tấn công quân sự sâu nhất bên trong vùng lãnh thổ của Nga kể từ khi Moscow tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine hồi cuối tháng 2. Bên cạnh đó, Bộ Quốc phòng Nga còn cho biết căn cứ không quân Engel gần thành phố Saratov, cách thủ đô Moscow khoảng 730 km về phía đông nam, nơi đặt các máy bay ném bom thuộc lực lượng hạt nhân chiến lược của Nga, cũng là một trong những mục tiêu của vụ tấn công. Nhằm vô hiệu hóa máy bay tầm xa của Nga, Kiev tấn công vào phi trường quân sự Diagilo ở vùng Ryazan và căn cứ Engel ở vùng Saratov bằng thiết bị điều khiển trên không người lái do Liên Xô sản xuất, Bộ Quốc phòng Nga thông báo. Thông báo còn cho biết các máy bay không người lái bay ở tầm thấp, bị hệ thống phòng không phát hiện và bắn rơi. Các trường hợp thương vong được báo cáo tại căn cứ Tyazan, cách Moscow 185 km về phía đông nam. Bộ Quốc phòng Nga gọi đây là hành động tấn công cực đoan nhằm gây gián đoạn các máy bay tầm xa của nước này. Dù vậy, tuyên bố cho biết Nga đã đáp trả bằng đợt tấn công ồ ạt vào hệ thống kiểm soát quân sự và những mục tiêu liên quan cho một khu tổ hợp quốc phòng, trung tâm thông tin liên lạc, năng lượng và đơn vị quân sự của Ukraine bằng các vũ khí trên biển và trên không có độ chính xác cao, đồng thời cho biết 17 mục tiêu đã bị tấn công như kế hoạch. Trong khi đó, hãng tin Reuters dẫn lời Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết lực lượng phòng không nước này đã bắn hạ hầu hết các tên lửa Nga trong đợt không kích mới nhất vào hôm 5 tháng 12 và hiện nước này đang nỗ lực phục hồi các cơ sở năng lượng. Giới chức Ukraine cho biết đợt tấn công này đã phá hủy nhiều nhà cửa ở miền Nam, làm mất điện ở miền Bắc và khiến ít nhất 2 người thiệt mạng. Trong những tuần gần đây, các lực lượng Nga đã tăng cường nhắm mục tiêu vào các cơ sở năng lượng của Ukraine khi họ buộc phải rút lui trên một số mặt trận, gây ra tình trạng mất điện trên diện rộng giữa mùa đông khắc nghiệt. Theo Reuters, Ukraine chỉ mới quay trở lại tình trạng mất điện theo lịch trình từ ngày 5 tháng 12. Nước này đã thường xuyên bị mất điện khẩn cấp do hứng chịu các cuộc tấn công của Nga kể từ ngày 23 tháng 11. Vụ tấn công tồi tệ nhất nhằm vào cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine bắt đầu từ tháng 10. Phía Ukraine tố Nga đã tiến hành các cuộc tấn công nhắm vào dân thường và cho rằng đây là tội ác chiến tranh. Trong khi đó, Moscow đã bác bỏ các cáo buộc trên và cho rằng hành động nói trên nhằm làm suy yếu quân đội Ukraine. Đáng chú ý, cảnh sát Moldova hôm 5 tháng 12 đã phát hiện các mảnh vỡ tên lửa rơi xuống khu vực phía bắc nước này, gần biên giới với Ukraine. Vụ việc xảy ra sau khi Nga mở cuộc tấn công toàn diện nhằm vào các mục tiêu ở Ukraine. Thông tin do Reuters dẫn nguồn từ Cổng Thông tin Nhà nước Prima-Susa cho biết. Bình luận về vụ việc, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Ukraine Oleg Nikolenko kêu gọi các bên viện trợ thêm cho Kiev hệ thống phòng thủ tên lửa. Điều này một lần nữa chứng minh rằng tên lửa Nga không chỉ gây ra mối đe dọa lớn đối với an ninh của Ukraine, mà còn đối với an ninh của các nước láng giềng, ông Nikolenko cáo buộc. Phía Nga hiện chưa bình luận về các báo cáo. Trước đó, Moldova hồi cuối tháng 10 từng phát hiện mảnh tên lửa từ cuộc xung đột Nga-Ukraine rơi xuống lãnh thổ nước này. Theo Bộ Nội vụ Moldova,
mảnh tên lửa đã rơi xuống một ngôi làng phía bắc nước này hôm 31 tháng 10 sau khi phòng không Ukraine đánh chặn tên lửa Nga tập kích. Liên quan đến quan hệ giữa Nga và các nước phương Tây, hãng tin Reuters dẫn lời Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov ngày 5 tháng 12 nói rằng NATO là mối đe dọa nghiêm trọng đối với Nga. Không dừng lại ở đó, ông Lavrov đồng thời nhận định quan điểm của phương Tây đối với Nga hiện nay có nguy cơ dẫn đến những đụng độ trực tiếp giữa các cường quốc hạt nhân. Cụ thể, nhà ngoại giao Nga nói rằng một trong những nguyên nhân dẫn đến căng thẳng quốc tế hiện nay là việc NATO luôn bác bỏ các đề xuất của Tổng thống Nga Vladimir Putin nhằm mang lại sự đảm bảo về mặt an ninh cho Nga trong chính sách của phương Tây. Về các vấn đề liên quan đến vũ khí hạt nhân với Mỹ, Ngoại trưởng Nga cũng bày tỏ lấy làm tiếc trước việc Mỹ đã bác bỏ các cuộc đàm phán về ổn định mang tính chiến lược của Nga. Theo ông, nếu không có các cuộc đàm phán trực tiếp giữa hai cường quốc hạt nhân lớn hàng đầu thế giới, các nguy cơ đối với an ninh toàn cầu sẽ ngày càng tăng lên. Cùng lúc đó, chia sẻ với tạp chí Foreign Affairs, Thủ tướng Đức Olaf Scholz cho biết chính phủ Đức sẽ thông qua một chiến lược an ninh quốc gia mới trong vài tháng tới, trong đó có cân nhắc các mối đe dọa từ Nga. Cụ thể, ông Scholz nói, trong 3 thập kỷ qua, các quyết định liên quan đến an ninh của Đức và nỗ lực vũ trang cho quân đội được đưa ra trong bối cảnh châu Âu hòa bình. Giờ đây, tình hình mới yêu cầu một số thay đổi. Đức và các đồng minh đang phải đối mặt với những mối đe dọa nào ở châu Âu. Phải kể đến đầu tiên là hiểm họa từ Nga. Vị thủ tướng nói rằng nguy hiểm có thể đến từ cuộc tấn công tiềm tàng của Nga vào lãnh thổ các nước đồng minh của Đức, chiến tranh mạng và thậm chí là khả năng xảy ra một cuộc tấn công hạt nhân từ xa. Ông Scholz lưu ý, quan hệ đối tác xuyên Đại Tây Dương sẽ đóng một vai trò đặc biệt. Vị thủ tướng nói, Tổng thống Mỹ Joe Biden và chính quyền của ông xứng đáng được khen ngợi vì đã xây dựng các mối quan hệ đối tác và liên minh mạnh mẽ trên toàn cầu. Để có được quan hệ đối tác xuyên Đại Tây Dương cân bằng và bền vững với Mỹ, Đức và châu Âu phải thể hiện vai trò tích cực. Vị thủ tướng nhắc lại rằng chính phủ Đức đã quyết định thành lập một quỹ đặc biệt trị giá 100 tỷ euro để trang bị tốt hơn cho các lực lượng vũ trang. Để làm được điều đó, Đức phải thay đổi hiến pháp. Theo ông Scholz, đây là sự thay đổi lớn nhất trong chính sách an ninh của Đức kể từ khi lập quốc vào năm 1955. Nga và Trung Quốc lại ngày càng thắt chặt mối quan hệ. Hôm 5 tháng 12, trong cuộc hội đàm trực tuyến thường kỳ lần thứ 27 giữa các thủ tướng Trung Nga, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường cho biết nước này dự định tăng cường hợp tác với Nga trong nhiều lĩnh vực vì lợi ích của người dân đôi bên. Ông Lý nhấn mạnh, phía Trung Quốc sẵn sàng tăng cường hợp tác toàn diện đối với Nga vì lợi ích của người dân, vì hòa bình của thế giới, sự ổn định của khu vực cũng như sự phát triển và thịnh vượng của tất cả các quốc gia. Trong đó, vị thủ tướng nêu rõ dự định tăng cường hợp tác với Moscow trong lĩnh vực nhân đạo, văn hóa, thể thao và du lịch. Được biết, đây là lần thứ 3 Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin tham gia đối thoại trực tuyến với người đồng cấp Trung Quốc. Ở một diễn biến khác, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký ban hành luật ngân sách liên bang năm 2023 và kế hoạch giai đoạn 2024-2025. Văn bản này được công bố trên cổng thông tin chính thức của chính phủ Nga, thông tin do TASS đăng tải. Theo đó, đạo luật nêu rõ tổng chi tiêu ngân sách của Nga lần lượt vào năm 2023 sẽ là 465,7 tỷ đô la Mỹ, 472,1 tỷ đô la Mỹ vào năm 2024 và 468,9 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025. Trong khi đó, doanh thu ngân sách sẽ ở mức 419,1 tỷ đô la Mỹ vào năm 2023, 436,8 tỷ đô la Mỹ vào năm 2024 và 448 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025. Điều này đồng nghĩa thâm hụt dự kiến sẽ ở mức 2% GDP, tương đương 49,3 tỷ đô la Mỹ vào năm 2023, chủ yếu là các khoản vay được lên kế hoạch sử dụng để trang trải. Trong khi đó, dự kiến thâm hụt ngân sách sẽ giảm dần về mức 0,7% vào năm 2025. Tại khu vực Đông Bắc Á, theo Reuters, hôm 5 tháng 12, Triều Tiên tuyên bố bắn hơn 130 quả đạn pháo ra vùng biển ngoài khơi phía đông và phía tây của nước này sau khi phát hiện nhiều cuộc tập trận xuyên biên giới ở phía nam. Một số quả đạn đã rơi xuống vùng đệm gần biên giới trên biển của Hàn Triều. Seoul đã tố Bình Nhưỡng vi phạm thỏa thuận liên triều năm 2018. Đây vốn là thỏa thuận được lập ra để giảm bớt căng thẳng giữa hai nước. Hãng thông tấn nhà nước KCNA dẫn lời phát ngôn viên của Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Triều Tiên cho biết, lực lượng này đã khai hỏa sau khi phát hiện hàng chục quả đạn được bắn từ phía nam sang khu vực gần đường biên giới. Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc cho biết, quân đội nước này đã gửi thông điệp cảnh báo Triều Tiên về các vụ phóng. Diễn biến trên xảy ra sau khi Mỹ và Hàn Quốc tiến hành một cuộc tập trận chung trên bộ gần biên giới Hàn Triều ở vùng Chirogon. Cuộc tập trận tiếp diễn vào hôm nay, 6 tháng 12. Trong khi đó, Canada có kế hoạch điều thêm tàu chiến qua eo biển Đài Loan để khẳng định tự do hàng hải ở nơi mà Trung Quốc đơn phương tuyên bố chủ quyền. Động thái trên diễn ra sau khi Ottawa công bố chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, trong đó mô tả Bắc Kinh có sức ảnh hưởng đáng quan ngại trong khu vực. Theo Financial Times, trong một cuộc phỏng vấn, Ngoại trưởng Canada Melanie Joly nhấn mạnh, eo biển Đài Loan rõ ràng là eo biển quốc tế
Chúng ta cần đảm bảo điều đó. Canada sẽ tiếp tục thực thi trật tự quốc tế dựa trên luật lệ ở khu vực này. Đó là lý do vì sao chúng tôi đã điều một tàu khu trục phối hợp với tàu Mỹ đi qua eo biển Đài Loan vào mùa hè này và mong muốn triển khai thêm tàu tiến hành nhiều cuộc hải hành ở khu vực trên hơn nữa. Hồi đầu năm nay, các quan chức Trung Quốc đã nói với những người đồng cấp Mỹ rằng Bắc Kinh không công nhận eo biển Đài Loan là vùng biển quốc tế. Phát biểu với báo giới khi tham gia vào cuộc họp với ngoại trưởng các nước thành viên NATO, bà Jolie cho biết Canada đã cam kết triển khai các khí tài quân sự mới ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương để giúp đảm bảo hòa bình và sự ổn định trong khu vực. Được biết, Bộ trưởng Ngoại giao các nước thành viên NATO đã nhóm họp thảo luận về Trung Quốc khi Mỹ thúc giục liên minh thắt chặt an ninh xuyên Đại Tây Dương, trong đó để mắt đến hoạt động quân sự của Trung Quốc đối với đảo Đài Loan. Bà Jolie cho biết Canada đang đầu tư 400 triệu đô la Canada, tương đương 298 triệu đô la Mỹ, cho các hoạt động quân sự ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Ottawa sẽ tăng số lượng tàu khu trục triển khai khu vực từ 1 lên 3 tàu chiến. Bên cạnh cứ thêm nhiều nhà ngoại giao đến khu vực, nước này cũng sẽ triển khai thêm các tùy viên quân sự. Vị ngoại trưởng cũng tiết lộ Canada sẽ đầu tư nhiều hơn vào Five Eyes, tổ chức chia sẻ thông tin tình báo gồm Mỹ, Anh, Canada, Úc và New Zealand. Bà nhấn mạnh, chúng tôi phải đảm bảo có năng lực tình báo tốt hơn. Là một quốc gia Thái Bình Dương, chúng tôi cần đảm bảo đóng một vai trò lớn hơn trong khu vực. Bà Jolie lưu ý thêm, Canada sẽ cứng rắn với Trung Quốc khi cần thiết, nhưng vẫn hợp tác trong các vấn đề như biến đổi khí hậu, không phổ biến vũ khí hạt nhân và các vấn đề sức khỏe toàn cầu như ngăn chặn đại dịch. Theo Reuters, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc bà Mao Ning hôm 5 tháng 12 cho biết, hợp tác năng lượng đóng một vai trò quan trọng trong hợp tác giữa Trung Quốc và các nước Ả Rập. Phát biểu tại một cuộc họp báo ở Bắc Kinh, bà Mao Ning cho biết, giải vô địch bóng đá thế giới FIFA World Cup 2022 đang sử dụng năng lượng tái tạo được sản xuất bởi nhà máy điện Al-Kharas, cơ sở năng lượng mặt trời đầu tiên ở Qatar. Dự án Al-Kharas được xây dựng bởi các công ty Trung Quốc và có thể đáp ứng tối đa 10% nhu cầu điện của cả nước. Nhà máy điện mặt trời Al-Kharas có công suất 800 MW với tổng vốn đầu tư 417 triệu đô la Mỹ, là nhà máy điện không sử dụng nhiên liệu hóa thạch đầu tiên ở quốc gia có nguồn dầu mỏ và khí đốt tự nhiên, đồng thời là một trong những nhà máy điện lớn nhất Trung Đông. Đây là một dự án quan trọng trong quá trình chuyển đổi năng lượng của Qatar. Bên cạnh đó, nhà máy điện mặt trời Al-Kharas cũng là dự án trọng điểm của chương trình Tầm nhìn quốc gia Qatar 2030, là một phần trong lời hứa của Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA về việc tổ chức World Cup Trung hòa carbon đầu tiên. Nữ phát ngôn viên cho hay. Ngoài ra, bà Mao còn lưu ý rằng các nhà máy điện khác do các công ty Trung Quốc xây dựng ở các nước Ả Rập cũng đóng vai trò quan trọng trong sự phát triển bền vững. Trong đó, nhà máy năng lượng mặt trời El Dafra có thể giúp Abu Dhabi giảm 2,4 triệu tấn khí thải carbon dioxide mỗi năm và đóng một vai trò quan trọng trong sự phát triển bền vững của nền kinh tế năng lượng ở UAE, bà Mao nói thêm. Hợp tác năng lượng đã trở thành một lĩnh vực hợp tác quan trọng giữa Trung Quốc và các nước Ả Rập. Việc hợp tác bao gồm chuyển từ năng lượng truyền thống sang năng lượng sạch, nền kinh tế carbon thấp và chuyển đổi năng lượng. Điều này cho thấy tiềm năng to lớn trong việc hợp tác năng lượng Trung Quốc Ả Rập. Trung Quốc sẵn sàng cùng với các nước Ả Rập tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực khác nhau và mang lại lợi ích cho người dân Trung Quốc và Ả Rập, bà Mao nhấn mạnh. Liên quan đến lĩnh vực y tế, hãng tin Reuters dẫn lời phát ngôn viên của Tổ chức Y tế Thế giới WHO Margaret Harris hôm 5 tháng 12 xác nhận vaccine COVID-19 do Trung Quốc sản xuất đã được chứng minh là an toàn, hiệu quả và được sử dụng rộng rãi trên toàn thế giới. Theo đó, trong một cuộc phỏng vấn với mạng truyền hình toàn cầu Trung Quốc CGTN, bà Harris đã bác bỏ các câu hỏi nghi ngờ về hiệu quả của vaccine do Trung Quốc sản xuất, vốn chủ yếu là vaccine bất hoạt. Đồng thời, bà Harris lưu ý các loại vaccine Sinopharm và Sinovac đều đã được WHO phê duyệt dùng trong trường hợp khẩn cấp hồi tháng 5 và tháng 6 năm ngoái. Chắc chắn các loại vaccine này đã đáp ứng các tiêu chuẩn của chúng tôi. Chúng đã được đưa vào danh sách sử dụng khẩn cấp và đã có hiệu quả trên toàn thế giới, bà Harris nói. Ngoài ra, nữ phát ngôn viên cũng khuyến khích tiêm kết hợp các loại vaccine đối với các mũi tiêm nhắc lại dựa trên tình hình cụ thể của từng quốc gia hoặc nhóm dân cư. Theo bà Harris, hiện nay nhiều quốc gia nhận thấy việc tiêm kết hợp là một cách tiếp cận khá tốt. Vì vậy, nếu bạn đã tiêm 1 hoặc 2 liều của một loại vaccine, bạn có thể dùng một loại vaccine khác để tìm mũi tăng cường. Theo Reuters, hàng ngàn cư dân Đông Java của Indonesia trong tình trạng báo động sau khi một vụ phun trào dữ dội tại ngọn núi lửa Semeru, cao nhất của hòn đảo, khiến toàn bộ ngôi làng phải sơ tán. Video do Reuters đăng tải cho thấy hình ảnh dân làng rời đi một cách tuyệt vọng và những ngôi nhà bị chôn vùi trong tro bụi. Người dân đã được yêu cầu không đi lại trong bán kính 8 km tính từ núi lửa do lo ngại dòng chảy của dung nham. Một người dân của ngôi làng, cô Mariam, chia sẻ với Reuters rằng cô đã yêu cầu chính phủ cung cấp nơi ở mới để có thể chuyển đến càng sớm càng tốt. Cô Mariam hiện đang sống trong một nơi trú ẩn tạm thời và lo ngại những đám mây tro bụi từ núi lửa có thể khiến đồ đạc của cô bị hư hại. Năm 2021, núi lửa Semeru đã phun trào khiến hơn 50 người thiệt mạng và hàng ngàn người khác phải di rời. Với 142 núi lửa, Indonesia hiện là quốc gia có dân số lớn nhất toàn cầu sống trong phạm vi gần núi lửa.
Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.